Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Để đổi món cho bữa cơm gia đình, hôm nay mình chia sẻ cùng các bạn món thịt kho đậu hũ dễ ăn và bắt cơm, phù hợp với cả người lớn và trẻ nhỏ. Với cách nấu và công thức gia vị của mình, nguyên liệu đơn giản có sẵn trong bếp nhà bạn. Bạn nấu ít nấu ăn vẫn có thể làm ngon luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp nhé. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi làm. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cắt hành tím và tỏi cho vô cối xay nhuyễn. Băm hoặc là giã cũng được nha các bạn. Hành lá thì mình dùng 2 đến 3 tép, cắt khúc phần đầu hành. Cắt nhỏ phần lá hành. Bạn nào ăn cay thì mình cho thêm ớt tùy thích nha. Đậu hũ thì các bạn chọn đậu hũ đã chiên sẵn cho tiện ha. Chọn loại đậu mềm thơm để kho cho ngon nè. Mình cắt đậu ra thành từng miếng vuông như thế này. Để món thịt kho được ngon hơn đó, các bạn chọn thịt ba rọi hoặc là nạc vai, có cả nạc và mỡ sẽ mềm và không bị khô nha. Hôm nay mình chọn thịt ba rọi để kho nè. Mình mua về đó, các bạn rửa với nước muối pha loãng. Sau đó đem rửa lại với nước cho sạch và để cho ráo nước. Các bạn cắt thịt thành từng miếng vuông, nhỏ, cạnh khoảng hơn 1 cm. Cỡ như vậy là vừa nè các bạn, không lớn quá cũng không nhỏ quá nha. Cắt xong rồi mình cho qua thố để ướp luôn. Với 400 g thịt mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng cà phê muối, mình dùng muối hồng nha. 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng cà phê tiêu, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh nước màu đường, 1 muỗng canh hành tỏi băm. Trộn đều lên và mình để ít nhất là 15 phút cho thịt thấm gia vị. Bước cuối là kho thịt. Cho vào nồi 1 muỗng canh dầu và mình cho vào 1 muỗng canh hành tỏi băm phi lên cho thơm. Khi thấy hành tỏi săn lại và hơi chuyển vàng thì tiếp tục cho thịt đã ướp vào. Xào với lửa trung bình nha các bạn. Và mình xào cho gia vị nó thấm sâu vào thịt. Xào khoảng 5 phút nha. Thịt bây giờ đã săn lại như vậy là được rồi đó. Sau đó thì mình cho vào 150 ml nước dừa và 150 ml nước lọc. Các bạn có thể dùng hoàn toàn bằng nước dừa tươi cũng ngon, nhưng nhớ là giảm lượng đường ướp thịt lại nhé. Nêm vào 1 muỗng canh rưỡi nước mắm và nửa muỗng canh đường. Các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Đậy nắp khoảng 10 phút cho thịt nhanh mềm. Hạ lửa xuống dưới trung bình nha các bạn. Thỉnh thoảng thì các bạn mở nắp đảo nhẹ cho thịt ngấm đều gia vị ha. Bây giờ thì mình mở nắp ra, hạ lửa nhỏ kho cho đến khi cạn bớt ha. Các bạn thấy thịt bây giờ đã mềm và lên màu nâu đỏ thì mình cho vào vài trái ớt kho cùng cho thơm. Cho đậu hũ vào luôn nè. Và tiếp tục kho cho đậu hũ thấm sốt kho. Trở miếng đậu để đậu thấm đều ha. Kho thêm 10 phút nữa nha. Thịt bây giờ rất mềm và miếng đậu đã thấm
và lên màu là được rồi. Mình cho đầu hành lá. Tắt bếp và mình rắc tiêu và hành nữa cho thơm nè. Thời gian kho khoảng từ 25 đến 30 phút đó các bạn. Rất nhanh gọn mà ngon lắm luôn. Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt lên màu nâu đẹp nè, mềm thơm, thấm sâu vị vừa vặn. Đậu hũ mềm, béo thơm, đậm đà hơn khi được kho cùng với thịt. Món này dễ ăn cơm và rất là bắt cơm đó nha. Có thể dùng kèm với dưa leo, cà chua hoặc là rau luộc đều ngon. Với cách làm và công thức gia vị của mình, bạn nào không thường xuyên nấu ăn cũng có thể kho được nồi thịt kho ngon cho gia đình mình nha. Chúc các bạn dùng cơm thật ngon miệng. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ like, bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để có thông báo khi mình up video mới. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.